Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 229, sau khi vừa tỉnh dậy, Đường Tam đã ngay lập tức tiến vào trạng thái ẩn thân phi thẳng đến Gia Lăng Quan lấy lại tam xoa kích. Để có thể chống đỡ được trước công kích của Bỉ Bỉ Đông trong trận đấu tiếp theo, hắn buộc phải có vũ khí mang sức mạnh thần cấp mới có thể bù đắp khoản chênh lệch với nàng. Thế nhưng, khi Đường Tam sắp tiến vào phạm vi khống chế hiệu quả của Khống Hạc Cầm Long, đột nhiên hắn cảm thấy căng thẳng. Trên tường thành, ánh mắt sắc bén của Bỉ Bỉ Đông đã chiếu thẳng vào người hắn. Cự nỏ mà chính tay Bỉ Bỉ Đông vừa mới bắn ra làm cho hắn thất kinh, tạm thời phải tìm chỗ tránh đi trước để bảo toàn tính mạng. Tuy nhiên, hắn vẫn không thể hiểu rõ được rõ ràng đã ẩn thân sao vị trí của mình lại có thể bại lộ. Trong số bọn phong hào đấu la bên cạnh Bỉ Bỉ Đông, có một tên có một kỹ năng dị thường có thể lấy tinh thần lực của mình tương liên với tinh thần lực của người khác. Một bình tinh thần lực của Bỉ Bỉ Đông đương nhiên không đủ để phát hiện Đường Tam, nhưng dưới sự chú ý toàn lực, liên hợp thêm tinh thần lực của tên phong hào đấu la kia, thu nhỏ phạm vi dò xét, tự nhiên nàng đã có thể phát hiện được vị trí của Đường Tam. Tinh thần lực của Đường Tam một lần nữa đề thăng, hoàn toàn ngưng tụ trên lạc ấn của Hải Thần Tam Xoa Kích. Hỗn hợp quang mang, hai màu trắng hồng từ dưới thân Đường Tam trong nháy mắt bao trùm thân thể hắn. Quang mang ngưng tụ mà không tiêu tán, chỉ đọng tại thân thể hắn, sát khí kinh khủng ngưng tụ hướng thẳng về phía Bỉ Bỉ Đông đang đứng trên tường thành Gia Lăng Quan. Khi Đường Tam phóng xuất ra đạn mục quang đó, sát khí kinh khủng đến cực điểm, giống như một cái miệng khổng lồ đang thôn phệ. Dù chung quanh còn có mấy tên phong hào đấu la bảo vệ, trong khoảnh khắc này, Bỉ Bỉ Đông cũng cảm giác được chính mình bị cô lập không ai trợ giúp. Bỉ Bỉ Đông kêu to một tiếng, hoa văn mạng nhện trên đầu chợt biến thành màu tím đen, ngưng tụ lại thành một đạo quang mang màu tím đen mà nghênh đón. Cho dù là nàng ở khoảnh khắc này cũng cảm giác được nguy hiểm mãnh liệt. Lợi dụng lúc nàng đối phó đạo hồng quang kia, Đường Tam bất ngờ tiếp cận tam xoa kích thu về trong tay. Mà Bỉ Bỉ Đông lúc này toàn thân đất chảy máu, cả người dưới sự trùng kích mãnh liệt nọ lộn ngược về phía sau một vòng, nặng nề hạ trên thanh tường. Cùng lúc đó, tên phong hào đấu la mà nàng mượn tạm tinh thần lực cũng bị thất khiếu chảy máu, thân thể mềm nhũn ngã xuống tại chỗ. Đại quân của Thiên Đấu Đế Quốc giống như thủy triều lui về phía sau 5 dặm. Đại sư và Quan Long Nguyên Soái hạ lệnh ngừng lại, một lần nữa sắp thành trận hình tề chỉnh, làm ra bộ dáng như xét tùy thời mà công kích lần thứ hai. Hội hợp cùng các đồng bọn ở cùng một chỗ, Đường Tam lập tức vươn tay trái ra kéo Tiểu Vũ, thấp giọng nói: "Cho ta mượn chút lực, mang ta trở về." Kiên trì, nhất định phải kiên trì. Đường Tam không ngừng gào thét trong lòng. Bỉ Bỉ Đông bị trọng thương, đương nhiên hắn biết, nhưng lúc này hắn cũng như đèn cạn hết dầu. Đường Tam sao lại trở nên suy yếu như vậy? Chính là vì đạo kim quang nọ có thể công kích làm cho Bỉ Bỉ Đông bị thương nặng như vậy. Nỗ lực của hắn chẳng lẽ ít hay sao? Công kích khi nãy, Đường Tam cơ hồ đã dốc hết toàn bộ tinh thần lực cùng với hồn lực của mình. Sử Lai Khắc Thất Quái sống chung nhiều năm như vậy, sớm đã 10 phần ăn ý. Áo tư tạp lập tức mang lại một cây khôi phục đại cương tràng đưa cho Đường Tam ăn hết. 6 người bảo bọc chung quanh hắn rất nhanh trở về trận doanh của Thiên Đấu Đế Quốc. Đại chứng hôm nay, tuyệt đại bộ phận chiến sĩ bình thường đều là lần đầu tiên chứng kiến hồn sư cấp bậc cao như vậy chiến đấu. Hải Thần Tam Xoa Kích của Đường Tam để lại cho bọn họ ấn tượng quá sâu sắc. Trong mắt họ, chính là vị Lam Hạo Vương trẻ tuổi này đã đánh bại nữ hoàng Bỉ Bỉ Đông của Võ Hồn Đế Quốc cùng một loạt cường giả của Võ Hồn Đế Quốc, dẫn đến đại thắng của bọn họ trong trận này. Ngạo khí của Quan Long Nguyên Soái sau trận đánh này đã không còn lại một chút gì, bất luận là thực lực của đại sư hay Đường Tam thể hiện ra, hay là uy lực của Đường Gia Quân với quân đoàn hồn sư do đại sư điều phối xuất ra đều làm cho hắn chấn động rất lớn. Cũng trong lúc này, ngay tại lều tướng soái của đại quân Thiên Đấu Đế Quốc, bất ngờ có một nhân vật áo đen vô cùng thần bí xuất hiện, xin gia nhập chiến trường. Đây rất có thể chính là Ngọc Thiên Hằng, đệ tử duy nhất của gia tộc Lam Địa Bá Vương Long, người may mắn sống sót sau thảm án mà Vũ Hồn Điện đã gây ra nhiều năm về trước. Đây là nhân vật tham gia giải đấu tinh anh toàn đại lục, lúc bấy giờ chính là một trong những đối thủ đáng gờm của Đường Tam. Lần này, hắn tự giác xin gia nhập chiến tuyến chống lại Võ Hồn Đế Quốc, mới vừa lúc xuất hiện đã khiến Hoàng đế Tuyết Bang vô cùng ngạc nhiên. Liệu rằng sau nhiều năm ẩn nhẫn, anh ta sẽ lột xác như thế nào? Lần này quay trở lại trả thù cho gia tộc của mình, không biết Ngọc Thiên Hằng đã có chuẩn bị gì? Hãy cùng chúng mình theo dõi tiếp diễn biến của phim nhé! Đến đây thì cũng hết tập 230 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.